Hello mọi người, lại là mình đây. Hôm nay Nguyên sẽ thiết kế cái tăng bua của chiếc Kamaz 65117RC. Như anh biết là cái tăng bua là một cái hệ thống, một cái bộ phận rất là quan trọng trong chiếc xe nha. Nó dùng để là giữ cái bánh xe lại và đồng thời là nó hỗ trợ cho cái hệ thống thắng nha mọi người. Và tập YouTube hôm nay Nguyên sẽ thiết kế cái tăng bua của chiếc xe Kamaz 65117RC bằng máy in 3D.
người, thì đây là những cái tăng bua mà Nguyên đã làm xong cho chiếc Kamaz 65117 này. Và đây là cặp tăng bua phía trước của chiếc xe nha, cho cái dí đây nè. Và đối với cặp tăng bua phía trước này, Nguyên đã lắp sẵn cái bạc đạn cho cái tăng bua này luôn nha, để mình có thể là gắn vào cái đầu dí của cái dí nha mọi người. Và theo thiết kế của mình thì đối với cái tăng bua này thì Nguyên đã ráp khoảng là 10 con ốc nha, dài khoảng là 1,5 cm, và bề ngang của con ốc này là 2 ly nha mọi người, 10 cái nè. Và mục đích của Nguyên gắn 10 con ốc này thì để là ráp cái bánh lại nha nè. Sau này Nguyên sẽ thiết kế một cái bánh xe và Nguyên sẽ ráp như thế này nè. Và trong cái tăng bua này Nguyên có ráp sẵn cái bạc đạn luôn nha, một cặp luôn. Còn đây là 4 cái tăng bua của hai cái trục sau nha mọi người. Đối với cái tăng bua ở phía sau thì nó hơi khác so với phía trước anh em, tại vì cái tăng bua này nó sẽ là ráp cái bánh đôi nha. Và Nguyên cũng ráp 10 cái con ốc như thế này nè. Mỗi con ốc này là có độ dày khoảng là 15 ly và bề ngang là 2 ly nha anh em. Nói chung cũng giống xe thiệt lắm anh em. Và thì công nhận là cái máy in này á, nó in ra cái tăng bua nhìn cũng rất là nét lắm mọi người. Và vật thể in nhìn rất là cứng cáp lắm luôn. Đây là phía trước này. Thì tập YouTube hôm nay là Nguyên thiết kế tăng bua cho chiếc Kamaz 65117 bằng máy in 3D RC. Thì Nguyên cũng mong là anh em cũng có thể tiếp tục ủng hộ kênh YouTube của mình bằng cách là cho Nguyên một like cũng như một đăng ký kênh nha anh em. Và Nguyên cũng mong anh em cũng có thể là tiếp tục dõi theo cái series làm cái chiếc Kamaz 65117 RC bằng máy in 3D nha. Anh em ủng hộ kênh YouTube của mình bằng cách là cho Nguyên một like cũng như là một đăng ký kênh nha mọi người. Bye bye mọi người. Và hy vọng là anh em có thể là đón xem cái tập YouTube tiếp theo mà Nguyên thiết kế cho chiếc Kamaz 65117 này nha. Bye bye mọi người.